Tôi tự tin rằng châu Phi đang đi đúng hướng và Mỹ chỉ muốn đảm bảo rằng chúng tôi sẽ giúp sức vào quá trình phát triển của các bạn. Chúng tôi quan tâm tới châu Phi bởi chúng tôi biết rằng để đem tới một châu Phi thịnh vượng và phát triển thành công, những doanh nghiệp của châu Phi sẽ cần tới những nguồn cung từ nước Mỹ, cũng như cần tới nước Mỹ tiêu thụ những sản phẩm xuất sắc của châu Phi. Tôi có một niềm tin rằng thời cơ đã đến đối với châu Phi. Đây cũng là cơ hội để nước Pháp tiếp cận với một châu lục mà chúng tôi luôn yêu mến. Tôi trở lại với châu Phi với một mục tiêu rõ ràng. Pháp sẽ tăng cường gấp đôi thương mại với châu Phi theo cả hai chiều, cả xuất và nhập khẩu. Bởi chúng tôi luôn muốn cân bằng cán cân thương mại giữa chúng ta. Châu Phi sẽ là trung tâm tăng trưởng của thế giới trong một vài thập kỷ tới. Đây không còn là điều gì mơ hồ nữa. Và đầu tư vào châu Phi, tôi muốn hỏi, nếu không phải bây giờ thì còn là bao giờ? Trong lúc tìm kiếm sự phát triển cho mình, Trung Quốc cũng sẽ mang đến những sự giúp sức và ủng hộ nhiều nhất dành cho người dân châu Phi. Đặc biệt trong những năm gần đây, Trung Quốc đang ngày càng cải thiện chất lượng hợp tác và hỗ trợ trong mối quan hệ với châu Phi. Trung Quốc sẽ luôn nghiêm túc thực hiện những cam kết đối với châu Phi. Xin kính chào quý vị và các bạn. Châu Phi hiện là châu lục có tới 17 trên 20 quốc gia nghèo nhất thế giới, là một châu lục đang vật lộn với dịch bệnh Ebola. 8 quốc gia châu Phi cũng được cho là đang dính líu tới cuộc nội chiến tại Syria. Vậy nhưng bất chấp tất cả những điều đó, Mỹ, trong một cuộc họp thượng đỉnh với các nhà lãnh đạo châu Phi hồi năm ngoái, đã cam kết dành 14 tỷ đô la Mỹ cho châu lục này. Và nó sẽ được giải ngân thông qua các công ty của Mỹ tiến hành các dự án kinh doanh, xây dựng cơ sở hạ tầng. Nói cách khác, đây sẽ là khoản vốn để đưa các công ty của Mỹ xâm nhập sâu vào thị trường này. Nhưng những khoản tiền của Mỹ vẫn chưa là đâu so với Trung Quốc. Hiện kim ngạch thương mại giữa Bắc Kinh với các nước châu Phi đã lên tới mức kỷ lục 200 tỷ đô la Mỹ. Và theo dõi những phát biểu trong đoạn băng ngắn vừa rồi, không thể không đặt câu hỏi, phải chăng đang diễn ra một cuộc cạnh tranh chiến lược giữa các cường quốc tại châu Phi? Cuộc cạnh tranh ấy sẽ dẫn tới đâu? Chiếm lĩnh thị trường châu Phi hứa hẹn gì cho các cường quốc? Và châu Phi sẽ được gì và mất gì với cuộc cạnh tranh này? Đây sẽ là những câu hỏi được chúng tôi tìm hiểu và phân tích cùng với khách mời của chương trình. Xin được trân trọng giới thiệu Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Văn Cương, Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Chiến lược Bộ Công an. Xin cảm ơn Thiếu tướng đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Và câu hỏi đầu tiên xin được hỏi Thiếu tướng. Đó là châu Phi không phải đến bây giờ mới được nhắc đến là một miền đất hứa. Và từ xa xưa rồi thì trong lịch sử khu vực này đã là đối tượng nhòm ngó và khai thác của các cường quốc. Vậy nhưng mà cho tới ngày nay như mà đoạn băng chúng ta vừa theo dõi thì có thể thấy là châu Phi vẫn là một miền đất có sức hút. Vậy thì theo quan điểm của Thiếu tướng, sức hút của châu Phi ngày nay có gì khác với ngày xưa hay không? Tôi hoàn toàn đồng ý với đồng chí. Không phải bây giờ, mà trước đây ít ra 150 năm rồi. Khoảng từ giữa thế kỷ thứ 19, thì các cường quốc ở châu Âu là chủ yếu, rồi sau này tham gia của Mỹ nữa, đã đổ xô vào châu Phi. Họ đến đây khai thác. Đấy là cái làn sóng chủ nghĩa thực dân cũ. Cái lúc ấy châu Phi cũng là một miền đất hứa, cái nơi cuốn hút của tất cả cường quốc đang nổi lên ở châu Âu và châu Mỹ. Và đến bây giờ châu Phi vẫn là miền đất hứa, cuốn hút rất lớn. Thế từ sau 150 năm, từ giữa thế kỷ 19 đến bây giờ, thì cái sức hút châu Phi có gì khác nhau? Ở đây theo tôi phải xét trên hai phương diện. Cái phương diện thứ nhất, nó khác nhau ở xuất phát từ bản thân của châu Phi. Châu Phi đầu thế kỷ 21 này có thể nó đã vượt qua một khoảng thời gian dài, gần như chạy xô chạy xong Rhoda rồi. Cái thời gian mà khai phá ban đầu thì xong rồi. Khác với trước đây 150 năm, 100 năm. Châu Phi đến bây giờ có một hệ thống cơ sở hạ tầng tương đối khá, sân bay, bến cảng, hệ thống đường sắt, đường bộ, đường thủy, vân vân. Cái đội ngũ nguồn nhân lực châu Phi cũng khác hẳn so với 150 năm trước đây. Về phía các đối tác, các cường quốc tham gia vào châu Phi
thì cũng đã khác xa ngày xưa rồi. Vào đầu thế kỷ này, hầu hết cường quốc này là có một cái trình độ công nghệ, công nghiệp rất cao. Và họ có dư thừa cái sức mạnh công nghiệp, có khả năng đáp ứng mọi nhu cầu của châu Phi. Đây là cái mới. Và cái quan trọng hơn, cái khác biệt quan trọng hơn cái sức cuốn hút châu Phi là ở chỗ, nếu như trên 100 năm, 150 năm, cái lúc ấy cái nguồn lực của hành tinh này chủ yếu là nguồn năng lượng, dầu mỏ khí đốt và các nguyên liệu như là các kim loại quý, các nguyên liệu phụ công nghiệp. Trước đây 100 năm, 150 năm thì hầu như được phân bổ khá đồng đều các nơi. Sau thời kỳ công nghiệp hóa, bây giờ bước vào thời kỳ hậu công nghiệp, thì các vùng lớn như ở Bắc Mỹ, như ở châu Âu, đặc biệt là châu Âu, thì cái nguồn dầu mỏ khí đốt và nguyên liệu này gần như là khai thác về cơ bản gần hết rồi. Cho nên cái nhu cầu rất lớn. Chính đây là tạo một sức hút lớn. Châu Phi là miền đất hứa. Ở đây còn rất nhiều nguồn năng lượng chưa được khai thác, rất nhiều kim loại quý, nguyên vật liệu quý, kể cả rừng, kể cả cái tài nguyên biển và rừng đất. Thì rõ ràng đây là có thể là cái vùng đất sót lại của hành tinh này, mà còn chất chứa rất nhiều cái tài nguyên thiên nhiên quý hiếm. Và trong cái thời buổi hậu công nghiệp, các cường quốc rất cần thiết nguyên liệu, năng lượng và tất cả những vật liệu phụ nền công nghiệp này. Cho cái sức hút của châu Phi hiện nay nó tăng gấp nhiều lần so với trước đây 100 năm, 150 năm. Từ xuất phát từ những yếu tố như vậy. Vâng, nhưng có thể thấy quan trọng nhất đó chính là đây là một khu vực có nhiều nguồn tài nguyên thiên nhiên và rất là dễ khai thác nữa, đúng không ạ? Là một cái vấn đề then chốt để có thể thu hút được tất cả các cường quốc khác nhòm ngó vào đây, đúng không ạ? Hoàn toàn đúng. Vâng, thưa quý vị và các bạn, năm 1884, 13 cường quốc châu Âu và Mỹ đã tập trung tại dinh thự của Thủ tướng Đức Otto von Bismarck để chia sẻ châu Phi ra thành từng phần nhỏ với mong muốn phân chia lợi ích. Giờ đây thì mọi thứ đã thay đổi. Châu Phi đã có vị thế độc lập của riêng mình, nhưng có thể nói châu Phi vẫn là đối tượng nhắm tới của nhiều cường quốc. Tất nhiên là chiếm lĩnh châu Phi giờ đây không phải là chiếm lĩnh về lãnh thổ, mà là chiếm lĩnh thị trường, gia tăng sức ảnh hưởng thông qua các biện pháp kinh tế. Và cuộc cạnh tranh giành lấy châu Phi ngày nay dường như cũng phản ánh những thực tế thay đổi trong thế giới hiện tại. Không chỉ có Mỹ và châu Âu, Trung Quốc, Nhật Bản hay Ấn Độ cũng đều đang hướng tới châu Phi, nhưng triển khai các chiến lược rất khác nhau. Một thông điệp mấu chốt được Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn đi nhấn lại trong chuyến công du của mình tới châu Phi. Đó là Trung Quốc và châu Phi sẽ theo đuổi một mối quan hệ bình đẳng. Và rằng Bắc Kinh sẽ tiếp tục dành những sự hỗ trợ của mình cho châu Phi mà không đi kèm một điều kiện chính trị nào. Những ngôn từ như mối quan hệ anh em, độc lập hay là chúng tôi sẽ tôn trọng chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của các bạn. Những ngôn từ đó rất là quan trọng đối với châu Phi. Nếu so với một số lãnh đạo các cường quốc khác từng đến châu Phi và mang theo những lời lẽ như là châu Phi phải làm thế này, phải làm thế kia, thì những gì ông Tập nói ra khiến cho châu Phi thích thú vì họ thấy họ được tôn trọng, họ là đối tác bình đẳng. People who respect them, people who consider them as equal partners. That is something that African would look Với up một to. lịch sử quan hệ không tì vết, Trung Quốc và châu Phi đã đạt mức thương mại kỷ lục 200 tỷ đô la Mỹ, vượt xa bất kỳ đối tác nào khác của châu Phi. Nhưng cán cân thương mại thì lại hoàn toàn nghiêng về Trung Quốc. Mới đây, Thống đốc Ngân hàng Trung ương Nigeria đã cảnh báo các quốc gia châu Phi hãy từ bỏ một cái nhìn lãng mạn đối với Trung Quốc, bởi đây không chỉ là đối tác mà cũng là đối thủ cạnh tranh. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho thấy mình nhận thức được rõ vấn đề còn tồn tại trong mối quan hệ hai bên. Trong lúc tìm kiếm sự phát triển của mình, Trung Quốc cũng sẽ mang đến những sự giúp sức và ủng hộ nhiều nhất dành cho người dân châu Phi. Đặc biệt, trong những năm gần đây, Trung Quốc đang ngày càng cải thiện chất lượng hợp tác và sự hỗ trợ trong mối quan hệ với châu Phi. Trung Quốc sẽ luôn nghiêm túc thực hiện những cam kết đối với châu Phi. Nhưng thị trường châu Phi sẽ không thể dành riêng cho Trung Quốc một mình một cõi. Tinh thần ấy có thể cảm nhận rõ ràng khi Thủ tướng Nhật công bố khoản viện trợ 14 tỷ đô la Mỹ cho châu Phi trong vòng 5 năm tới.
Châu Phi sẽ là trung tâm tăng trưởng của thế giới trong một vài thập kỷ tới. Đây không còn là điều gì mơ hồ nữa. Và đầu tư vào châu Phi, tôi muốn hỏi, nếu không phải bây giờ thì còn là bao giờ? Thủ tướng Nhật khẳng định tiềm năng của hai nước là rất lớn. Nhật Bản sẽ chứng tỏ họ đồng nghĩa với những cơ hội kinh doanh, rằng họ sẽ mang đến một mối quan hệ thực sự cùng thắng mà không chỉ chú trọng vào khai thác tài nguyên của châu Phi như một số nước khác. Dù hiện nay kinh mạch thương mại của Nhật Bản với châu Phi chỉ bằng 1/5 so với Trung Quốc, còn đầu tư thì chỉ bằng 1/8 so với Bắc Kinh. Châu Phi, tôi nghĩ sẽ muốn nắm lấy cơ hội để tiếp cận gần hơn với châu Á nói chung và Nhật Bản nói riêng. Những quốc gia mà vẫn tỏ ra khá dè dặt với châu Phi so với các nước Đông Á khác như là Trung Quốc. Châu Phi sẽ cần công nghệ hiện đại nếu muốn thực sự trở thành một châu lục thịnh vượng. Nhật Bản đang có lợi thế đáng kể về khoản này so với Trung Quốc. Nhưng Bắc Kinh thì cũng đang cho thấy họ quyết tâm không để những lợi thế đã có được trong cuộc đua giành lấy thị trường châu Phi trở về con số 0. Vâng, thưa Thiếu tướng, một bên là Trung Quốc với một mối quan hệ tốt đẹp, bên còn lại là các nước phương Tây với các công nghệ ưu việt hơn hẳn. Vậy thì theo quan điểm của ông thì cuộc cạnh tranh chiến lược của các cường quốc tại châu Phi sẽ nghiêng về bên nào và tại sao? Ở đây tôi muốn trao đổi với đồng chí cái quan niệm rằng quan hệ giữa Trung Quốc và châu Phi là tốt đẹp. Bản thân cái quan niệm này cũng phải được đánh giá cho khách quan đúng đắn. Có thực sự tốt đẹp không? Là một. Trở lại câu hỏi đồng chí đặt ra, trong một cạnh tranh giữa Trung Quốc, Nhật Bản với Mỹ và châu Âu nữa, tại châu Phi, thì cuối cùng cần sự nghiêng về phía nào? Có đúng không? Ở đây thì một vấn đề tôi chưa rõ về mặt thời gian nha. Nếu mà nói 5-7 năm nữa, từ năm 2015 này đến khoảng năm 2020, thậm chí đến năm 2025, tôi có thể nói trong khoảng 10 năm này thôi ạ. Thì cán cân sẽ nghiêng hẳn về Trung Quốc. Vì hai lý do. Thứ nhất là trong vòng 5-10 năm tới, 54 nước châu Phi phần lớn rất cần nguồn kinh phí để đầu tư vào cơ sở hạ tầng của họ đã sộc sạch. Cái cơ sở hạ tầng về đường sắt, về đường bộ, đường cao tốc, về đường hàng không, sân bay bến cảng không đáp ứng được cái nhu cầu phát triển kinh tế của các nước châu Phi. Chúng ta được khách quan, người ta cần có rất nhiều nguồn tiền để cải tạo lại cơ sở hạ tầng kinh tế xã hội. Mà cái này thì có thể nói Hoa Kỳ không đáp ứng được, cả châu Âu không đáp ứng được, và Nhật Bản cũng hạn chế lắm. Cái quốc gia hành tinh này, trên hành tinh này duy nhất có thể đáp ứng chỉ là Trung Quốc. Hiện nay Trung Quốc họ còn dư đến hơn 4.300 tỷ nhân dân tệ, nên họ sẵn sàng chi ra. Đây là cái lợi thế của Trung Quốc. Cái điều thứ hai muốn nói rằng người châu Phi cũng rất cần hàng tiêu dùng giá rẻ, mà những cái hàng giá rẻ của châu Âu, của Mỹ, của Nhật Bản không thể đáp ứng được. Nói vậy thôi, chất lượng hàng hóa dịch vụ của Nhật Bản, của Mỹ và EU ở chất lượng rất cao, rất đắt. Chứ còn chúng ta biết rằng là Trung Quốc là công xưởng của thế giới. Hàng hóa giá rẻ của họ có mặt với mọi ngõ ngách hành tinh này. Nên như vậy là gì? Cái nhu cầu đầu tư của nhà nước rất lớn mà Trung Quốc họ đáp ứng được. Cái nhu cầu tiêu dùng của người dân cũng rất lớn mà hàng hóa Trung Quốc giá rẻ. Tất nhiên chất lượng thấp hơn của Mỹ và Nhật Bản, EU rồi. Nhưng mà trình độ của châu Phi là phù hợp. Như vậy là cái nhu cầu của nhà nước Trung Quốc cũng đáp ứng được, nhu cầu của người dân cũng đáp ứng được. Vì thế, tôi cho rằng trong tương lai gần, tức là khoảng 5-10 năm nữa, thì cán cân sẽ có xu hướng chủ yếu nghiêng về phía Trung Quốc. Mà cuộc cạnh tranh này, không một cường quốc nào cạnh tranh với Trung Quốc được cả. Kể cả Mỹ, kể cả Nhật Bản và châu Âu. Nhưng nhìn xa hơn, thì rõ ràng cái đầu tư của Trung Quốc với công nghệ lạc hậu hơn châu Âu và Nhật Bản và Mỹ. Nói gì thì nói, công nghệ Trung Quốc đưa vào châu Phi không bằng công nghệ Nhật Bản và châu Âu và Mỹ. Đến cái đồ nào đấy
nó phát ra những cái hậu quả xấu về môi trường, về xã hội, và người châu Phi sẽ cảm thấy không thể chịu nổi công nghệ Trung Quốc. Cái điều thứ hai, thật ra mà nói thì cái chủ trương Trung Quốc họ có cái thế mạnh là nói rất hay. Nó khác với Hoa Kỳ, khác với Nhật Bản. Lãnh đạo Trung Quốc nói chúng tôi hết sức tôn trọng. Trung Quốc không bao giờ can thiệp vào công việc nội bộ của châu Phi. Các bạn yên tâm. Cái việc dân chủ nhân quyền, tôn giáo dân tộc, Trung Quốc không bao giờ đụng vào các bạn. Cái việc nội bộ các bạn cứ làm gì thì làm. Cái điều này là cái điều mà cái cản trở lớn nhất Mỹ, châu Âu và Nhật Bản đi vào châu Phi về mặt tư tưởng và chính trị. Còn Trung Quốc họ lợi thế lắm, không cần. Nên trong cái khoảng thời gian 5-10 năm thì tôi cho kỳ nghiêng có lẽ cái xu hướng nghiêng về Trung Quốc là rõ ràng. Nhưng sau một chu kỳ công nghiệp, cái tuổi thọ nền công nghiệp trong 10-15 năm, nó bắt đầu các nước châu Phi mình ngấm đủ, lành đủ cái hậu quả, cái công nghiệp lạc hậu của Trung Quốc. Nó ô nhiễm môi trường. Rồi người Trung Quốc sang đây đẻ rất bao nhiêu vấn đề khác nữa. Thì khi ấy tôi cho rằng châu Phi sẽ thức tỉnh và sẽ quay lại với Hoa Kỳ, với Nhật Bản và EU. Cũng phải có đủ thời gian để ngấm những cái hậu quả này thì châu Phi mới quay lại được. Trước mắt, trong khoảng thời gian 5-10 năm tới thì tôi cho cần sự nghiêng về Trung Quốc là vì như vậy. Vâng, thế nhưng mà cũng đặt ra một bài toán là 5-10 năm nữa thì họ mới bắt đầu nhận thức được rằng những cái tác hại mà khi mà hợp tác với Trung Quốc mang lại. Thế nhưng mà khi đó thì các tài nguyên rồi tất cả những thứ khác nữa của châu Phi lúc đó không còn sức hấp dẫn nữa thì sao ạ? Cái điều đồng chí đặt ra thì có phần đúng, nhưng mà tôi muốn bổ sung thêm thế này. Thật ra thì nguồn tài nguyên của châu Phi rất lớn. Riêng một mình Trung Quốc khai thác dăm 7-50 năm chưa có thể khai thác hết được. Có thể nói thẳng mà nói như vậy. Cái thứ hai là khi cái tác động, cái mặt trái, mặt tiêu cực của đầu tư Trung Quốc, nó tác động đến người dân. Tôi nói như vậy thôi ạ. Chứ hiện nay đã có một số nơi người dân châu Phi là nổi lên phản đối công nhân Trung Quốc. Người ta yêu cầu không hợp tác với Trung Quốc. Như vậy Trung Quốc mới vào cái dăm 7-50 năm đấy thôi. Mà châu Phi đã bắt đầu thức tỉnh đấy, chứ không phải chờ 5-10 năm nữa. Có nghĩa là sau khi châu Phi đã ngấm đủ cái hậu quả, lãnh đủ cái hậu quả khi hợp tác chặt chẽ với Trung Quốc, thì khi ấy châu Phi vẫn còn tài nguyên và vẫn là hấp dẫn. Và khi ấy thì người dân châu Phi đã thức tỉnh. Người ta đòi hỏi một chính quyền, đòi hỏi người lãnh đạo quốc gia của mình phải có thay đổi chính sách, phải thay đổi chính sách đối ngoại và kinh tế. Và chính cái chỗ ấy là sẽ đến lúc các quốc gia châu Phi sẽ bắt gặp lại Hoa Kỳ, các cường quốc châu Âu và Nhật Bản. Như vậy là còn khúc quanh lịch sử, cũng phải có một thời gian nhất định thì họ mới quay lại với các cường quốc công nghiệp này được. Vâng, với những phân tích của Thiếu tướng thì có thể thấy là châu Phi vẫn còn những cái sức hút rất là hấp dẫn đối với các cường quốc mạnh trên thế giới. Thế nhưng mà sự bắt tay nào thì cũng vậy thôi, cũng là muốn cho cả hai bên cùng có những cái lợi. Những cái lợi của những cái cường quốc kia thì chúng ta đã thấy rõ rồi. Vậy nhưng mà theo ông thì những cái bắt tay trong thế kỷ 21 này thì có mang tới cho châu Phi một cái sự thịnh vượng hơn hay không? Hay là chỉ làm cho châu Phi thêm nghèo đói và tụt hậu như là trong quá khứ? Vấn đề đồng chí đặt ra đúng là cái thách đố của thời đại đối với châu Phi. Đồng chí nêu ra là đúng vấn đề của thời đại đấy. Là một cái thách đố của toàn bộ châu Phi trong đầu thế kỷ 21 này. Cái chuyện châu Phi có trở nên thịnh vượng hay không, hay là trở lại đói nghèo khi các cường quốc xấu xẻ, quan điểm của tôi chủ yếu phụ thuộc vào giới tinh hoa, những người có quyền lực đất nước. Thứ nhất, phải là những người có trí tuệ, nhìn xa trông rộng, đặt ra cái mối quan hệ quốc tế như thế nào. Trong lĩnh vực này thì hợp tác với ai? Lĩnh vực này phải hợp tác với ai? Từng lĩnh vực như vậy thì cần công nghệ gì? Phải hoàn chỉnh hệ thống luật pháp trong nước để gạt, sàng lọc ra khỏi tất cả những công nghệ lạc hậu. Phải thiết kế một hệ thống luật pháp chặt chẽ như vậy. Ý như cái sàng á, gạt bỏ tất cả những cái công nghệ lạc hậu ra khỏi đất nước. Thứ ba, phải có một chiến lược về con người, đầu tư cho con người. Sớm muộn người châu Phi phải làm chủ cái quá trình phát triển châu Phi. Nếu không làm điều này thì muôn đời châu Phi phụ thuộc ở ngoài. Thật ra mà nói cho cùng thì cái lời giải trong vấn đề đồng chí đặt ra
là bản thân dưới tinh Hoa phải là những người tận tâm về đất nước và trong sáng về lương tâm. Chưa bao giờ trên hành tinh này cái tệ nạn hối lộ lại khủng khiếp như thế này. Trong 6.000 năm văn minh nhân loại, cái tệ hối lộ chưa bao giờ khủng khiếp như những năm đầu thế kỷ 21 này. Người ta hối lộ trong nội bộ quốc gia, hối lộ quốc tế. Chứ nếu nhiều tinh Hoa các quốc gia mà không phải là người tận tâm về đất nước, không trong sáng, thì rất dễ dàng nhận hối lộ của nước ngoài. Bất chấp những công nghệ lạc hậu, bất chấp những dự án mà có hại cho môi trường, có hại cho người dân. Cho nên tôi cho rằng cái câu hỏi của đồng chí đặt ra là liệu châu Phi có trở nên thịnh vượng hay không? Hay là để trở lại một cái miền đất mà bị nước ngoài khai thác, rồi đời sống vẫn đâu vào đây khó khăn như vậy? Chủ yếu phụ thuộc vào giới tinh Hoa của các nước châu Phi. Trong 50 năm, 54 quốc gia châu Phi, tôi tin rằng có những quốc gia trưởng thành, vượt qua được cái ngưỡng nghèo đói, trở thành những nước phát triển văn minh. Nguyên nhân chủ yếu là giới tinh Hoa ấy. Và thực tế châu Phi cũng trong 54 quốc gia cũng có một số nước thành công. Như Nam Phi là thành công chứ ạ. Một số quốc gia khác thành công. Nhưng mà trong tuyệt đại đa số thì vẫn đầm đìa nằm trong trạng thái gần như bị nước ngoài khai thác. Và người dân không được thụ hưởng bao nhiêu trong hợp tác kinh tế và cưng của cả. Cho nên câu hỏi của đồng chí tôi chốt lại là theo quan điểm của tôi, với tư cách là một nhà nghiên cứu về chính trị quan hệ quốc tế, thì nguyên nhân chủ yếu để trả lời câu hỏi này là các quốc gia ấy liệu có đưa được những người tài đức, có trí tuệ, có tâm trong sáng và chết sống ở nơi ấy vào vị trí hoạch định quyết sách quốc gia không? Nếu không thì không có quốc gia nào vượt qua được kỳ ngưỡng đói nghèo cả. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của Thiếu tướng. Thưa quý vị và các bạn, với châu Phi thì cuộc cạnh tranh mới của các cường quốc nhìn tổng thể sẽ đem lại những viễn cảnh tốt hơn trước đây. Nhưng châu Phi liệu có thể tận dụng tốt lợi thế hơn trong các mối quan hệ quốc tế, hay là họ sẽ một lần nữa chịu những tác động không mong muốn trong cuộc cạnh tranh của các cường quốc thì vẫn còn là một câu hỏi. Câu chuyện sau đây về những căng thẳng xã hội gây ra bởi những cộng đồng nhập cư người Trung Quốc tại châu Phi là một ví dụ. Không còn dấu vết của một cộng đồng khai mỏ Trung Quốc thịnh vượng. Trong những ngày qua, giới chức Ghana đã bắt giữ và trục xuất ít nhất 200 người Trung Quốc với cáo buộc khai mỏ trái phép tại vỉa vàng Trù Phú miền Tây Ghana. Chúng tôi muốn nói rõ ràng rằng người nước ngoài không được tự ý khai mỏ ở đất nước của chúng tôi. Đây là quy định của người Ghana, bất kể anh có đến từ đâu chăng nữa. Trong khi đó, những người Trung Quốc thì cho rằng cộng đồng của mình đang bị phân biệt đối xử. Tối hôm đó, binh lính ập tới, họ xông vào tất cả các nhà và bắt giữ mọi người Trung Quốc. Họ không hề phân biệt xem đó là nhân viên kế toán hay là đang làm nghề gì. Họ cứ thế bắt hết những người Trung Quốc. Không ít những khoáng sản của châu Phi đã theo nhiều cách được mang về Trung Quốc, hỗ trợ cho quá trình phát triển nhanh của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới. Và trong số những gì châu Phi đón nhận lại là một làn sóng lao động nhập cư cùng các doanh nghiệp đổ bộ chiếm lĩnh lấy thị trường các nước này. Tại nhiều nơi, căng thẳng xã hội đã bùng phát khi người bản xứ bị lấy đi việc làm và cơ hội kinh doanh. Tại Cameroon, các doanh nghiệp Trung Quốc mới đây đã trở thành mục tiêu tấn công, khiến 2 người thiệt mạng. Đó là hồi tháng 4, chúng tôi đã phải đóng cửa trong cả tuần lễ vì an ninh không được đảm bảo. Những tên côn đồ đã xông vào nhà chúng tôi. Chúng phá hoại nhiều thứ. Rồi vào lúc 7 giờ tối, chúng xông tới cửa tiệm này và giết 2 người. Trên khắp châu Phi, tiền của Trung Quốc đang được đổ ra để xây đường, xây đập, xây sân vận động, hay thậm chí là xây nguyên một ngôi làng như nơi đây, tại Angola này. Những nhà lãnh đạo Trung Quốc mong muốn nó sẽ khiến cả châu Phi có một cái nhìn tích cực về Trung Quốc. Nhưng những sự cố như đã xảy ra tại Ghana hay là Cameroon, dù chưa phải là phổ biến, thì cũng là lời cảnh báo kỳ trăng mật giữa Trung Quốc và châu Phi có thể sẽ kết thúc sớm hơn những gì mà người ta tính.
Vâng, thưa Thiếu tướng, theo dõi đoạn phóng sự vừa rồi thì chúng ta có thể thấy là việc Trung Quốc đưa người lao động vào châu Phi thì dù muốn hay không vẫn sẽ gây nên những cái căng thẳng xã hội nhất định tại các quốc gia châu Phi. Vậy trong cuộc cạnh tranh chiến lược, cạnh tranh đầu tư của các cường quốc tại châu Phi thì châu lục này sẽ cần phải làm gì để có thể tự bảo vệ mình khỏi những xáo trộn xã hội có thể gây ra bởi sự tràn vào của các yếu tố nước ngoài? Ví dụ như ở đây như chúng ta vừa xem là làn sóng nhập cư người Trung Quốc. Ở đây chúng ta phải thấy thế này. Các cường quốc như là Hoa Kỳ, như các cường quốc châu Âu và Nhật Bản, họ đầu tư vào châu Phi. Tất nhiên họ bao giờ cũng mang cái mục đích lợi nhuận đấy ạ. Chứ nếu không lợi nhuận thì không có đầu tư cái gì đâu. Nhưng mà họ có thể nói rằng hầu hết các cái công ty, các tập đoàn của các nước cường quốc phát triển này, họ đầu tư, họ đưa công nghiệp vào, họ đưa chuyên gia vào hướng dẫn, chứ họ rất ít đưa cái lao động phổ thông vào lục địa đen. Trên thế giới này chỉ duy nhất Trung Quốc thôi ạ. Đi kèm theo các cái công trình cơ sở hạ tầng, nhất là những công trình mà các nước vay vốn ODA của Trung Quốc, làm sân bay, làm bến cảng, làm đường cao tốc, làm đường sắt, vân vân. Người Trung Quốc thường đưa cái lao động phổ thông của họ. Theo một nguồn tin đến cái tháng 5 2015 này, thì trên toàn bộ châu Phi và khu vực Trung Đông đã có 3 triệu người Trung Quốc lao động ở đây. Trong đấy khoảng 2/3 là ở châu Phi. Cái việc đưa những lao động phổ thông vào đây nó đè đến những vấn đề xã hội của cho nước sở tại. Cái thứ nhất là những cái lao động này các nước sở tại có đầy đủ nhu cầu đáp ứng được. Và lao động phổ thông Trung Quốc vào, người ta mất việc làm, người ta phản đối. Như vừa rồi chúng ta sẽ phòng sự phản đối. Thứ nhất là những người dân không chịu, mất việc làm. Cái điều này là gây bất bình lớn. Đấy chưa nói là trong cái số lao động phổ thông Trung Quốc kèm theo một số người không nằm trong công ty, không phải là công nhân, lại đi ăn theo, đi bán, đi buôn bán hàng hóa, vân vân. Để còn gây sự nữa. Những cái việc này tất nhiên là không nằm trong chủ trương của nhà nước Trung Quốc. Người dân là người dân nước nào, 100 người thì cũng có một người hư hỏng. Cho đây tôi tin rằng không phải chính quyền Trung Quốc tổ chức và chủ trương như vậy. Nhưng khi đã hàng triệu người vào một cách nhanh chóng như vậy thì ngay cả các cơ quan công quyền của Trung Quốc cũng không có điều kiện quản lý kịp thời được. Để khắc phục điều này, tôi cho rằng không phải là khó khăn. Vẫn phải trở lại các nước châu Phi, phải có một hệ thống luật pháp chặt chẽ. Khi tiếp nhận người nước ngoài vào lao động thì phải yêu cầu chỉ sử dụng những người lao động nào mà nước sở tại không đảm đương được. Các chuyên gia giỏi, các kỹ sư giỏi, hoặc là những công nhân lành nghề trong một số ngành nghề đặc biệt. Phải có luật pháp như vậy chứ ạ. Và có luật pháp xong rồi quan trọng nhất là thực thi pháp luật. Đảm bảo cho cái công nhân Trung Quốc và cả nước vào đây làm việc là góp phần trực tiếp vào cái phát triển nền kinh tế và dàn dựng nền công nghiệp công nghệ của họ. Bên cạnh cái làn sóng người nhập cư thì có rất nhiều những cái bài toán khác mà các quốc gia châu Phi đang phải đối mặt. Thế nhưng mà tựu chung lại thì vấn đề ở đây đó cũng như là các nước đang và kém phát triển hiện nay đang phải đối mặt. Đó chính là làm thế nào có thể vừa thu hút được đầu tư nhưng mà cũng giữ cho mình được cái tài nguyên không bị rút ruột hay là không chịu những cái sự thua thiệt đối với các quốc gia mà vào bắt tay vào những cái nước ở châu Phi. Vậy thì theo ông lời giải ở đây cần có là gì? Thật ra mà nói cho cùng thì cái lời giải trong vấn đề đồng chí đã ra đó vẫn là quyết sách quốc gia. Mỗi quốc gia phải có một chiến lược phát triển lâu dài, phát triển kinh tế, chiến lược đối ngoại. Từ chiến lược đấy, chiến lược cho 10 năm, 20 năm, chiến lược 30 năm, 50 năm, trẻ ra thành kế hoạch 5 năm, 10 năm. Tùy theo điều kiện kinh tế, xã hội, tài nguyên thiên nhiên cụ thể của một quốc gia mà định hướng phát triển trong 10 năm, 20 năm tới cái quốc gia này là phát triển ngành gì, lực lượng gì. Đấy là cái mũi nhọn, phải tập trung vào đấy. Nếu xác định đúng mũi nhọn rồi thì trong cái lĩnh vực này thì hãy mời ai tham gia vào đây, công nghệ nước nào hiện đại nhất vào đây, phải nói thẳng. Đấy là cái mũi nhọn, phải tập trung vào đấy. Nếu xác định đúng mũi ra trong quá trình hợp tác với nước ngoài,
đã bị nước ngoài gần như khai thác cạn kiệt tài nguyên môi trường để lại một mảnh đất xơ xác, không có công nghiệp gì cả. Đây là bài toán của các nước đang phát triển, không chỉ 54 nước châu Phi mà các nước trong hơn 100 quốc gia trong thế giới đang phát triển, trong đó có Việt Nam. Bài học châu Phi nhắc nhở chúng ta về vấn đề này. Vâng, xin cảm ơn những phân tích của Thiếu tướng. Vâng, thưa quý vị và các bạn, trong thời đại ngày nay, người ta thường hay nói đến khái niệm biên giới mềm của các quốc gia. Nói cách khác, mỗi quốc gia không chỉ cần ý thức về việc giữ vững biên giới đất liền, biên giới biển, biên giới trên không, mà còn phải ý thức rất rõ về bảo vệ biên giới của kinh tế, văn hóa hay xã hội. Châu Phi sẽ như thế nào trong cuộc cạnh tranh của các cường quốc sẽ phụ thuộc rất lớn vào ý thức bảo vệ biên giới mềm của người châu Phi. Và bài học từ những sự cố diễn ra tại châu Phi như trong phóng sự cuối của chương trình sẽ là bài học không chỉ riêng châu Phi mà tất cả các nước đang phát triển, có thu nhập thấp, lưu tâm nhằm đảm bảo lợi ích từ quá trình mở cửa, hội nhập toàn cầu hóa. Đến đây chúng tôi xin khép lại chương trình Góc nhìn an ninh thế giới tuần này với chủ đề cuộc cạnh tranh chiến lược tại châu Phi. Rất cảm ơn Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Văn Cương đã tham gia bình luận trong chương trình. Rất cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau. Tôi tự tin rằng châu Phi đang đi đúng hướng và Mỹ chỉ muốn đảm bảo rằng chúng tôi sẽ giúp sức vào quá trình phát triển của các bạn. Chúng tôi quan tâm tới châu Phi bởi chúng tôi biết rằng để đem tới một châu Phi thịnh vượng và phát triển thành công, những doanh nghiệp của châu Phi sẽ cần tới những nguồn cung từ nước Mỹ, cũng như cần tới nước Mỹ tiêu thụ những sản phẩm xuất sắc của châu Phi. Tôi có một niềm tin rằng thời cơ đã đến đối với châu Phi. Đây cũng là cơ hội để nước Pháp tiếp cận với một châu lục mà chúng tôi luôn yêu mến. Tôi trở lại với châu Phi với một mục tiêu rõ ràng. Pháp sẽ tăng cường gấp đôi thương mại với châu Phi theo cả hai chiều, cả xuất và nhập khẩu. Bởi chúng tôi luôn muốn cân bằng cán cân thương mại giữa chúng ta. Châu Phi sẽ là trung tâm tăng trưởng của thế giới trong một vài thập kỷ tới. Đây không còn là điều gì mơ hồ nữa. Và đầu tư vào châu Phi, tôi muốn hỏi, nếu không phải bây giờ thì còn là bao giờ? Trong lúc tìm kiếm sự phát triển cho mình, Trung Quốc cũng sẽ mang đến những sự giúp sức và ủng hộ nhiều nhất dành cho người dân châu Phi. Đặc biệt trong những năm gần đây, Trung Quốc đang ngày càng cải thiện chất lượng hợp tác và hỗ trợ trong mối quan hệ với châu Phi. Trung Quốc sẽ luôn nghiêm túc thực hiện những cam kết đối với châu Phi. Xin kính chào quý vị và các bạn. Châu Phi hiện là châu lục có tới 17 trên 20 quốc gia nghèo nhất thế giới, là một châu lục đang vật lộn với dịch bệnh Ebola. 8 quốc gia châu Phi cũng được cho là đang dính líu tới cuộc nội chiến tại Syria. Vậy nhưng bất chấp tất cả những điều đó, Mỹ, trong một cuộc họp thượng đỉnh với các nhà lãnh đạo châu Phi hồi năm ngoái, đã cam kết dành 14 tỷ đô la Mỹ cho châu lục này. Và nó sẽ được giải ngân thông qua các công ty của Mỹ tiến hành các dự án kinh doanh, xây dựng cơ sở hạ tầng. Nói cách khác, đây sẽ là khoản vốn để đưa các công ty của Mỹ xâm nhập sâu vào thị trường này. Nhưng những khoản tiền của Mỹ vẫn chưa là đâu so với Trung Quốc. Hiện kinh ngạch thương mại giữa Bắc Kinh với các nước châu Phi đã lên tới mức kỷ lục 200 tỷ đô la Mỹ. Và theo dõi những phát biểu trong đoạn băng ngắn vừa rồi, không thể không đặt câu hỏi, phải chăng đang diễn ra một cuộc cạnh tranh chiến lược giữa các cường quốc tại châu Phi? Cuộc cạnh tranh ấy sẽ dẫn tới đâu? Chiếm lĩnh thị trường châu Phi hứa hẹn gì cho các cường quốc? Và châu Phi sẽ được gì và mất gì với cuộc cạnh tranh này?
Đây sẽ là những câu hỏi được chúng tôi tìm hiểu và phân tích cùng với khách mời của chương trình. Xin được trân trọng giới thiệu Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Văn Cương, Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Chiến lược Bộ Công an. Xin cảm ơn Thiếu tướng đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Và câu hỏi đầu tiên xin được hỏi Thiếu tướng. Đó là châu Phi không phải đến bây giờ mới được nhắc đến là một miền đất hứa. Và từ xa xưa rồi thì trong lịch sử, khu vực này đã là đối tượng nhòm ngó và khai thác của các cường quốc. Vậy nhưng mà cho tới ngày nay, như mà đoạn băng chúng ta vừa theo dõi, thì có thể thấy là châu Phi vẫn là một miền đất có sức hút. Vậy thì theo quan điểm của Thiếu tướng, sức hút của châu Phi ngày nay có gì khác với ngày xưa hay không? Tôi hoàn toàn đồng ý với đồng chí. Không phải bây giờ, mà trước đây ít ra 150 năm rồi. Khoảng từ giữa thế kỷ thứ 19, thì các cường quốc ở châu Âu là chủ yếu, rồi sau này tham gia của Mỹ nữa, đã đổ số vào châu Phi. Họ đến đây khai thác. Đấy là cái làn sóng chủ nghĩa thực dân cũ. Cái lúc ấy, châu Phi cũng là một miền đất hứa. Cái nơi cuốn hút của tất cả cường quốc đang nổi lên ở châu Âu và châu Mỹ. Và đến bây giờ châu Phi vẫn là miền đất hứa, cuốn hút rất lớn. Thế từ sau 150 năm, từ giữa thế kỷ 19 đến bây giờ, thì cái sức hút châu Phi có gì khác nhau? Ở đây, theo tôi phải xét trên hai phương diện. Cái phương diện thứ nhất, nó khác nhau ở xuất phát từ bản thân của châu Phi. Châu Phi đầu thế kỷ 21 này có thể nó đã vượt qua một khoảng thời gian dài, gần như chạy xô chạy xong Rhoda rồi. Cái thời gian mà khai phá ban đầu thì xong rồi. Khác với trước đây 150 năm, 100 năm. Châu Phi đến bây giờ có một hệ thống cơ sở hạ tầng tương đối khá. Sân bay, bến cảng, hệ thống đường sắt, đường bộ, đường thủy, vân vân. Cái đội ngũ nguồn nhân lực châu Phi cũng khác hẳn so với đồ của nước ngoài. Bất chấp những công nghệ lạc hậu, bất chấp những dự án mà có hại cho môi trường, có hại cho người dân. Cho nên tôi cho rằng cái câu hỏi của đồng chí đặt ra là liệu châu Phi có trở nên thịnh vượng hay không? Hay là để trở lại một cái miền đất mà bị nước ngoài khai thác, rồi đời sống vẫn đâu vào đây khó khăn như vậy? Chủ yếu phụ thuộc vào giới tinh hoa của các nước châu Phi. Trong 50 năm, 54 quốc gia châu Phi, tôi tin rằng có những quốc gia trưởng thành, vượt qua được cái ngưỡng nghèo đói, trở thành những nước phát triển văn minh. Nguyên nhân chủ yếu là giới tinh hoa ấy. Và thực tế châu Phi cũng trong 54 quốc gia cũng có một số nước thành công. Như Nam Phi là thành công chứ ạ. Một số quốc gia khác thành công. Nhưng mà trong tuyệt đại đa số thì vẫn đầm đìa nằm trong trạng thái gần như bị nước ngoài khai thác. Và người dân không được thụ hưởng bao nhiêu trong hợp tác kinh tế với cường quốc cả. Cho nên câu hỏi của đồng chí tôi chốt lại là theo quan điểm của tôi, với tư cách là một nhà nghiên cứu về chính trị quan hệ quốc tế, thì nguyên nhân chủ yếu để trả lời câu hỏi này là các quốc gia ấy liệu có đưa được những người tài đức, có trí tuệ, có tâm trong sáng và chết sống ở đất nước ấy vào vị trí hoạch định quyết sách quốc gia không? Nếu không thì không có quốc gia nào vượt qua được kỳ ngưỡng đói nghèo cả. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của Thiếu tướng. Thưa quý vị và các bạn, với châu Phi thì cuộc cạnh tranh mới của các cường quốc nhìn tổng thể sẽ đem lại những viễn cảnh tốt hơn trước đây. Nhưng châu Phi liệu có thể tận dụng tốt lợi thế hơn trong các mối quan hệ quốc tế, hay là họ sẽ một lần nữa chịu những tác động không mong muốn trong cuộc cạnh tranh của các cường quốc thì vẫn còn là một câu hỏi. Câu chuyện sau đây về những căng thẳng xã hội gây ra bởi những cộng đồng nhập cư người Trung Quốc tại châu Phi là một ví dụ. Không còn dấu vết của một cộng đồng khai mỏ Trung Quốc thịnh vượng. Trong những ngày qua, giới chức Ghana đã bắt giữ và trục xuất ít nhất 200 người Trung Quốc với cáo buộc khai mỏ trái phép tại vỉa vàng Trù Phú miền Tây Ghana. Chúng tôi muốn nói rõ ràng rằng người nước ngoài không được tự ý khai mỏ ở đất nước của chúng tôi. Đây là quy định của người Ghana, bất kể anh có đến từ đâu chăng nữa. Trong khi đó, những người Trung Quốc thì cho rằng cộng đồng của mình đang bị phân biệt đối xử. Tối hôm đó, binh lính ập tới, họ xông vào tất cả các nhà và bắt giữ mọi người Trung Quốc. Họ không hề phân biệt xem đó là nhân viên kế toán hay là đang làm nghề gì. Họ cứ thế bắt hết những người Trung Quốc.
Không ít những khoáng sản của châu Phi đã theo nhiều cách được mang về Trung Quốc, hỗ trợ cho quá trình phát triển nhanh của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới. Và trong số những gì châu Phi đón nhận lại là một làn sóng lao động nhập cư cùng các doanh nghiệp đổ bộ chiếm lĩnh lấy thị trường các nước này. Tại nhiều nơi, căng thẳng xã hội đã bùng phát khi người bản xứ bị lấy đi việc làm và cơ hội kinh doanh. Tại Cameroon, các doanh nghiệp Trung Quốc mới đây đã trở thành mục tiêu tấn công, khiến 2 người thiệt mạng. Đó là hồi tháng 4, chúng tôi đã phải đóng cửa trong cả tuần lễ vì an ninh không được đảm bảo. Những tên côn đồ đã xông vào nhà chúng tôi. Chúng phá hoại nhiều thứ. Rồi vào lúc 7 giờ tối, chúng xông tới cửa tiệm này và giết 2 người. Trên khắp châu Phi, tiền của Trung Quốc đang được đổ ra để xây đường, xây đập, xây sân vận động, hay thậm chí là xây nguyên một ngôi làng như nơi đây, tại Angola này. Những nhà lãnh đạo Trung Quốc mong muốn nó sẽ khiến cả châu Phi có một cái nhìn tích cực về Trung Quốc. Nhưng những sự cố như đã xảy ra tại Ghana hay là Cameroon, dù chưa phải là phổ biến, thì cũng là lời cảnh báo kỳ trăng mật giữa Trung Quốc và châu Phi có thể sẽ kết thúc sớm hơn những gì mà người ta tính. Vâng, thưa Thiếu tướng, theo dõi đoạn phóng sự vừa rồi thì chúng ta có thể thấy là việc Trung Quốc đưa người lao động vào châu Phi thì dù muốn hay không vẫn sẽ gây nên những cái căng thẳng xã hội nhất định tại các quốc gia châu Phi. Vậy trong cuộc cạnh tranh chiến lược, cạnh tranh đầu tư của các cường quốc tại châu Phi thì châu lục này sẽ cần phải làm gì để có thể tự bảo vệ mình khỏi những xáo trộn xã hội có thể gây ra bởi sự tràn vào của các yếu tố nước ngoài? Ví dụ như ở đây như chúng ta vừa xem là làn sóng nhập cư người Trung Quốc. Ở đây chúng ta phải thấy thế này. Các cường quốc như là Hoa Kỳ, như các cường quốc châu Âu và Nhật Bản, họ đầu tư vào châu Phi. Tất nhiên họ bao giờ cũng mang cái mục đích lợi nhuận đấy ạ. Chứ nếu không lợi nhuận thì không có đầu tư cái gì đâu. Nhưng mà họ có thể nói rằng hầu hết các cái công ty, các tập đoàn của các nước cường quốc phát triển này 150 năm trước đây. Về phía các đối tác, các cường quốc tham gia vào châu Phi thì cũng đã khác xa ngày xưa rồi. Vào đầu thế kỷ này, hầu hết cường quốc này là có một cái trình độ công nghệ, công nghiệp rất cao. Và họ có dư thừa cái sức mạnh công nghiệp có khả năng đáp ứng mọi nhu cầu của châu Phi. Đây là cái mới. Và cái quan trọng hơn, cái khác biệt quan trọng hơn cái sức của châu Phi là ở chỗ. Nếu như đến 100 năm, 150 năm, cái lúc ấy cái nguồn lực của hành tinh này chủ yếu là nguồn năng lượng, dầu mỏ khí đốt và các nguyên liệu như là các kim loại quý, các nguyên liệu phụ công nghiệp. Trước đây 100 năm, 150 năm thì hầu như được phân bổ khá đồng đều các nơi. Sau thời kỳ công nghiệp hóa, bây giờ bước vào thời kỳ hậu công nghiệp thì các vùng lớn như ở Bắc Mỹ, như ở châu Âu, đặc biệt là châu Âu, thì cái nguồn dầu mỏ khí đốt và nguyên liệu này gần như là khai thác về cơ bản gần hết rồi. Cho nên cái nhu cầu rất lớn. Chính đây là tạo một sức hút lớn. Châu Phi là miền đất hứa. Ở đây còn rất nhiều nguồn năng lượng chưa được khai thác. Rất nhiều kim loại quý, nguyên vật liệu quý, kể cả rừng, kể cả cái tài nguyên biển và rừng đất. Thì rõ ràng đây là có thể là cái vùng đất sót lại của hành tinh này mà còn chất chứa rất nhiều cái tài nguyên thiên nhiên quý hiếm. Và trong cái thời buổi hậu công nghiệp, các cường quốc rất cần thiết nguyên liệu, năng lượng và tất cả những vật liệu phục vụ nền công nghiệp này. Cho cái sức hút của châu Phi hiện nay nó tăng gấp nhiều lần so với trước đây 100 năm, 150 năm. Nó xuất phát từ những yếu tố như vậy. Vâng, nhưng mà có thể thấy quan trọng nhất đó chính là đây là một khu vực có nhiều nguồn tài nguyên thiên nhiên và rất là dễ khai thác nữa, đúng không ạ? Là một cái vấn đề then chốt để có thể thu hút được tất cả các cường quốc khác nhòm ngó vào đây, đúng không ạ? Hoàn toàn đúng. Vâng, thưa quý vị và các bạn, năm 1884, 13 cường quốc châu Âu và Mỹ đã tập trung tại dinh thự của Thủ tướng Đức Otto von Bismarck để chia sẻ châu Phi ra thành từng phần nhỏ với mong muốn phân chia lợi ích. Giờ đây thì mọi thứ đã thay đổi. Châu Phi đã có vị thế độc lập của riêng mình, nhưng có thể nói châu Phi vẫn là đối tượng nhắm tới của nhiều cường quốc.
Tất nhiên là chiếm lĩnh châu Phi giờ đây không phải là chiếm lĩnh về lãnh thổ, mà là chiếm lĩnh thị trường, gia tăng sức ảnh hưởng thông qua các biện pháp kinh tế. Và cuộc cạnh tranh giành lấy châu Phi ngày nay dường như cũng phản ánh những thực tế thay đổi trong thế giới hiện tại. Không chỉ có Mỹ và châu Âu, Trung Quốc, Nhật Bản hay Ấn Độ cũng đều đang hướng tới châu Phi nhưng triển khai các chiến lược rất khác nhau. Một thông điệp mấu chốt được Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn đi nhấn lại trong chuyến công du của mình tới châu Phi. Đó là Trung Quốc và châu Phi sẽ theo đuổi một mối quan hệ bình đẳng. Và rằng Bắc Kinh sẽ tiếp tục dành những sự hỗ trợ của mình cho châu Phi mà không đi kèm một điều kiện chính trị nào. Những ngôn từ như mối quan hệ anh em, độc lập hay là chúng tôi sẽ tôn trọng chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của các bạn. Những ngôn từ đó rất là quan trọng đối với châu Phi. Nếu so với một số lãnh đạo các cường quốc khác từng đến châu Phi và mang theo những lời lẽ như là châu Phi phải làm thế này, phải làm thế kia, thì những gì ông Tập nói ra khiến cho châu Phi thích thú vì họ thấy họ được tôn trọng, họ là đối tác bình đẳng. People who respect them, people who consider them as equal partners. That is something that African would look Với up một to. lịch sử quan hệ không tì vết, Trung Quốc và châu Phi đã đạt mức thương mại kỷ lục 200 tỷ đô la Mỹ, vượt xa bất kỳ đối tác nào khác của châu Phi. Nhưng cán cân thương mại thì lại hoàn toàn nghiêng về Trung Quốc. Mới đây, Thống đốc Ngân hàng Trung ương Nigeria đã cảnh báo các quốc gia châu Phi hãy từ bỏ một cái nhìn lãng mạn đối với Trung Quốc, bởi đây không chỉ là đối tác mà cũng là đối thủ cạnh tranh. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho thấy mình nhận thức được rõ vấn đề còn tồn tại trong mối quan hệ hai bên. Trong lúc tìm kiếm sự phát triển của mình, Trung Quốc cũng sẽ mang đến những sự giúp sức và ủng hộ nhiều nhất dành cho người dân châu Phi. Đặc biệt, trong những năm gần đây, Trung Quốc đang ngày càng cải thiện chất lượng hợp tác và sự hỗ trợ trong mối quan hệ với châu Phi. Trung Quốc sẽ luôn nghiêm túc thực hiện những cam kết đối với châu Phi. Nhưng thị trường châu Phi sẽ không thể dành riêng cho Trung Quốc một mình một cõi. Tinh thần ấy có thể cảm nhận rõ ràng khi Thủ tướng Nhật công bố khoản viện trợ 14 tỷ đô la Mỹ cho châu Phi trong vòng 5 năm tới. Châu Phi sẽ là trung tâm tăng trưởng của thế giới trong một vài thập kỷ tới. Đây không còn là điều gì mơ hồ nữa. Và đầu tư vào châu Phi, tôi muốn hỏi, nếu không phải bây giờ thì còn là bao giờ? Thủ tướng Nhật khẳng định tiềm năng của hai nước là rất lớn. Nhật Bản sẽ chứng tỏ họ đồng nghĩa với những cơ hội kinh doanh, rằng họ sẽ mang đến một mối quan hệ thực sự cùng thắng mà không chỉ chú trọng vào khai thác tài nguyên của châu Phi như một số nước khác. Dù hiện nay kinh mạch thương mại của Nhật Bản với châu Phi chỉ bằng 1/5 so với Trung Quốc, còn đầu tư thì chỉ bằng 1/8 so với Bắc Kinh. Châu Phi, tôi nghĩ sẽ muốn nắm lấy cơ hội để tiếp cận gần hơn với châu Á nói chung và Nhật Bản nói riêng. Những quốc gia mà vẫn tỏ ra khá dè dặt với châu Phi so với các nước Đông Á khác như là Trung Quốc. Châu Phi sẽ cần công nghệ hiện đại nếu muốn thực sự trở thành một châu lục thịnh vượng. Nhật Bản đang có lợi thế đáng kể về khoản này so với Trung Quốc. Nhưng Bắc Kinh thì cũng đang cho thấy họ quyết tâm không để những lợi thế đã có được trong cuộc đua giành lấy thị trường châu Phi trở về con số 0. Vâng, thưa Thiếu tướng, một bên là Trung Quốc với một mối quan hệ tốt đẹp, bên còn lại là các nước phương Tây với các công nghệ ưu việt hơn hẳn. Vậy thì theo quan điểm của ông thì cuộc cạnh tranh chiến lược của các cường quốc tại châu Phi sẽ nghiêng về bên nào và tại sao? Ở đây tôi muốn trao đổi với đồng chí cái quan niệm rằng quan hệ giữa Trung Quốc và châu Phi là tốt đẹp. Bản thân cái quan niệm này cũng phải được đánh giá cho khách quan đúng đắn. Có thực sự tốt đẹp không? Đây một. Trở lại câu hỏi đồng chí đặt ra, trong một cạnh tranh giữa Trung Quốc, Nhật Bản với Mỹ và châu Âu nữa, tại châu Phi, thì cuối cùng cần sự nghiêng về phía nào? Có đúng không? Ở đây thì một vấn đề tôi chưa rõ về mặt thời gian nha. Nếu mà nói 5-7 năm nữa, từ năm 2015 này đến khoảng năm 2020, thậm chí đến năm 2025, tôi có thể nói trong khoảng 10 năm này thôi ạ. Thì cán cân
sẽ nghiêng hẳn về Trung Quốc. Vì hai lý do. Thứ nhất là trong vòng 5-10 năm tới, 54 nước châu Phi phần lớn rất cần nguồn kinh phí để đầu tư vào cơ sở hạ tầng của họ đã sộc sạch. Cái cơ sở hạ tầng về đường sắt, về đường bộ, đường cao tốc, về đường hàng không, sân bay, bến cảng không đáp ứng được cái nhu cầu phát triển kinh tế của các nước châu Phi. Chúng vấn đề khách quan, người ta cần có rất nhiều nguồn tiền để cải tạo lại cơ sở hạ tầng kinh tế xã hội. Mà cái này thì có thể nói Hoa Kỳ không đáp ứng được, cả châu Âu không đáp ứng được, và Nhật Bản cũng hạn chế lắm. Cái quốc gia hành tinh này, trên hành tinh này duy nhất có thể đáp ứng chỉ là Trung Quốc. Hiện nay Trung Quốc họ còn dư đến hơn 4.300 tỷ nhân dân tệ, nên họ sẵn sàng chi ra. Đây là cái lợi thế của Trung Quốc. Cái điều thứ hai muốn nói rằng người châu Phi cũng rất cần hàng tiêu dùng giá rẻ, mà những cái hàng giá rẻ của châu Âu, của Mỹ, của Nhật Bản không thể đáp ứng được. Nói vậy thôi, chất lượng hàng hóa dịch vụ của Nhật Bản, của Mỹ và EU ở chất lượng rất cao, rất đắt. Chứ còn chúng ta biết rằng là Trung Quốc là công xưởng của thế giới. Hàng hóa giá rẻ của họ có mặt với mọi ngõ ngách hành tinh này. Cho như vậy là gì? Cái nhu cầu đầu tư của nhà nước rất lớn mà Trung Quốc còn đáp ứng được. Cái nhu cầu tiêu dùng của người dân cũng rất lớn mà hàng hóa Trung Quốc giá rẻ. Tất nhiên chất lượng thấp hơn của Mỹ và Nhật Bản, EU rồi, nhưng mà trình độ của châu Phi là phù hợp. Như vậy là cái nhu cầu của nhà nước Trung Quốc cũng đáp ứng được, nhu cầu của người dân cũng đáp ứng được. Vì thế tôi cho rằng trong tương lai gần, tức là khoảng 5-10 năm nữa, thì cán cân sẽ có xu hướng chủ yếu nghiêng về phía Trung Quốc. Mà cuộc cạnh tranh này không một cường quốc nào cạnh tranh với Trung Quốc được cả, kể cả Mỹ, kể cả Nhật Bản và châu Âu. Nhưng nhìn xa hơn thì rõ ràng cái đầu tư của Trung Quốc với công nghệ lạc hậu hơn châu Âu và Nhật Bản và Mỹ. Nói gì thì nói, công nghệ Trung Quốc đưa vào châu Phi không bằng công nghệ Nhật Bản và châu Âu và Mỹ. Đến cái đồ nào đấy nó phát ra những cái hậu quả xấu về môi trường, về xã hội, và người châu Phi sẽ cảm thấy không thể chịu nổi công nghệ Trung Quốc. Cái điều thứ hai, thật ra mà nói thì cái chủ trương Trung Quốc họ có cái thế mạnh là nói rất hay. Nó khác với Hoa Kỳ, khác với Nhật Bản. Lãnh đạo Trung Quốc nói chúng tôi hết sức tôn trọng. Trung Quốc không bao giờ can thiệp vào công việc nội bộ của châu Phi. Các bạn yên tâm. Cái việc dân chủ nhân quyền, tôn giáo dân tộc, Trung Quốc không bao giờ đụng vào các bạn. Cái việc nội bộ các bạn cứ làm gì thì làm. Cái điều này là cái điều mà cái cản trở lớn nhất Mỹ, châu Âu và Nhật Bản đi vào châu Phi về mặt tư tưởng và chính trị. Còn Trung Quốc họ lợi thế lắm, không cần. Nên trong cái khoảng thời gian 5-10 năm thì tôi cho kỳ nghiêng có lẽ cái xu hướng nghiêng về Trung Quốc là rõ ràng. Nhưng sau một chu kỳ công nghiệp, cái tuổi thọ đến công nghiệp trong 10-15 năm, nó bắt đầu các nước châu Phi mình ngấm đủ, lành đủ cái hậu quả, cái công nghiệp lạc hậu của Trung Quốc. Nó ô nhiễm môi trường. Rồi người Trung Quốc sang đây để rất bao nhiêu vấn đề khác nữa. Thì khi ấy tôi cho rằng châu Phi sẽ thức tỉnh và sẽ quay lại với Hoa Kỳ, với Nhật Bản và EU. Cũng phải có đủ thời gian để ngấm những cái hậu quả này thì châu Phi mới quay lại được. Trước mắt, trong khoảng thời gian 5-10 năm tới thì tôi cho cần sẽ nghiêng về Trung Quốc là vì như vậy. Vâng, thế nhưng mà cũng đặt ra một bài toán là 5-10 năm nữa thì họ mới bắt đầu nhận thức được rằng những cái tác hại mà khi mà hợp tác với Trung Quốc mang lại. Thế nhưng mà khi đó thì các tài nguyên rồi tất cả những thứ khác nữa của châu Phi lúc đó không còn sức hấp dẫn nữa thì sao ạ? Cái điều đồng chí đặt ra thì có phần đúng, nhưng mà tôi muốn bổ sung thêm thế này. Thật ra thì nguồn tài nguyên của châu Phi rất lớn. Riêng một mình Trung Quốc khai thác dăm 7-50 năm chưa có thể khai thác hết được. Có thể nói thẳng mà nói như vậy. Cái thứ hai là khi cái tác động, cái mặt trái, mặt tiêu cực của đầu tư Trung Quốc, nó tác động đến người dân. Tôi nói như vậy thôi ạ. Chứ hiện nay đã có một số nơi người dân châu Phi là nổi lên phản đối công nhân Trung Quốc. Người ta yêu cầu không hợp tác với Trung Quốc. Như vậy Trung Quốc mới vào cái dăm 7-50 năm ấy thôi. Mà
Châu Phi là bắt đầu thức tỉnh đấy, chứ không phải chờ 5-10 năm nữa. Có nghĩa là sau khi Châu Phi đã ngấm đủ cái hậu quả, lãnh đủ cái hậu quả khi hợp tác chặt chẽ với Trung Quốc, thì khi ấy Châu Phi vẫn còn tài nguyên và vẫn là hấp dẫn. Và khi ấy thì người dân Châu Phi đã thức tỉnh. Người ta đòi hỏi một chính quyền, đòi hỏi người lãnh đạo quốc gia của mình phải có thay đổi chính sách, phải thay đổi chính sách đối ngoại và kinh tế. Và chính cái chỗ ấy là sẽ đến lúc các quốc gia châu Phi sẽ bắt gặp lại Hoa Kỳ, các cường quốc châu Âu và Nhật Bản. Như vậy là còn khúc quanh lịch sử, cũng phải có một thời gian nhất định thì họ mới quay lại với các cường quốc công nghiệp này được. Vâng, với những phân tích của Thiếu tướng thì có thể thấy là châu Phi vẫn còn những cái sức hút rất là hấp dẫn đối với các cường quốc mạnh trên thế giới. Thế nhưng mà sự bắt tay nào thì cũng vậy thôi, cũng là muốn cho cả hai bên cùng có những cái lợi. Những cái lợi của những cái cường quốc kia thì chúng ta đã thấy rõ rồi. Vậy nhưng mà theo ông thì những cái bắt tay trong thế kỷ 21 này thì có mang tới cho châu Phi một cái sự thịnh vượng hơn hay không? Hay là chỉ làm cho châu Phi thêm nghèo đói và tụt hậu như là trong quá khứ? Vấn đề đồng chí đặt ra đúng là cái thách đố của thời đại đối với châu Phi. Đồng chí nêu ra là đúng vấn đề của thời đại. Là một cái thách đố của toàn bộ châu Phi trong đầu thế kỷ 21 này. Cái chuyện châu Phi có trở nên thịnh vượng hay không? Hay là trở lại đói nghèo khi cả cường quốc xấu xẻ? Quan điểm của tôi chủ yếu phụ thuộc vào giới tinh hoa, những người có quyền lực đất nước. Thứ nhất, phải là những người có trí tuệ, nhìn xa trông rộng, đặt ra cái mối quan hệ quốc tế như thế nào. Trong lĩnh vực này thì hợp tác với ai? Lĩnh vực này phải hợp tác với ai? Từng lĩnh vực như vậy thì cần công nghệ gì? Phải hoàn chỉnh hệ thống luật pháp trong nước để gạt, sàng lọc ra khỏi tất cả những công nghệ lạc hậu. Phải thiết kế một hệ thống luật pháp chặt chẽ như vậy. Ý như cái sàng á, gạt bỏ tất cả những cái công nghệ lạc hậu ra khỏi đất nước. Thứ ba, phải có một chiến lược về con người, đầu tư cho con người. Sớm muộn người châu Phi phải làm chủ cái quá trình phát triển châu Phi. Nếu không làm điều này thì muôn đời châu Phi phụ thuộc ở ngoài. Thật ra mà nói cho cùng thì cái lời giải trong vấn đề đồng chí đặt ra là bản thân giới tinh hoa phải là những người tận tâm về đất nước và trong sáng về lương tâm. Chưa bao giờ trên hành tinh này cái tệ nạn hối lộ lại khủng khiếp như thế này. Trong 6.000 năm văn minh nhân loại, cái tệ hối lộ chưa bao giờ khủng khiếp như những năm đầu thế kỷ 21 này. Người ta hối lộ trong nội bộ quốc gia, hối lộ quốc tế. Chứ nếu nhiều tinh hoa các quốc gia mà không phải là người tận tâm với đất nước, không trong sáng, thì rất dễ dàng nhận hối lộ.